đây. Nhóm này mình sẽ đặc biệt là mình sẽ cầm shotgun FVIP đi cận chiến bọn nó nhé. Shotgun FVIP đi cận chiến bọn nó, chế độ bot. 1 hit này, 2 hit này. Đây, thằng này lát này 3 kill đầu tiên. Chơi chế độ khó nha các bạn nha. Ê, cẩn thận thôi. Đừng manh động quá. Phải lành. Mày vào đây mà. Mày này. Đây. Được hả? Đó rồi. Rồi con chim luôn. Mình cứ đi lượn lượn này. Mày vào đây. Được. Đừng như lắm. Mày nạp đạn này. Làm gì đấy. Quá nó. Ui. Làm đi. Đấy. Đâu, đây rồi. Ui. Hơi khó sơi các bạn ạ. Đây rồi. Đá mạng luôn. Đấy, khoan. Đây luôn. Có này chết. Mấy thằng luôn. Đấy, khoan rồi. Ôi, đó chơi hơi khó các bạn. Nó đây thế này. Xiên đâu khác nhỉ. Ui, nó hút lại rồi nó. Đấy con. Ui, cắm tay. Một cậu này. Ui, bắn hết đạn rồi nó. Bắn rồi. Chết rồi. Mình không được, mình chơi ấy. Mày này. Không phá nữa. Vào đây. Rồi, cố lên ạ. Này thì... Rồi, chúc mừng. Double kill luôn. Muốn chim quá. Đây rồi. Luôn. Khoan rồi. Mày thì... Ôi. Đối cứng á. Không chỉ đá được 2 thằng. Một thằng. Ôi. Kinh dữ này. Mình nói ra. Không ai ra. Đây rồi. Khoan. Ôi. Vãi, gắn đến rồi. Đây. Ui. Cày. Vãi. Này thì nghe sọt luôn. Này thì
headshot. Ôi, không được. Thôi, hai thằng mình chịu rồi. Vào đây. Ơi, khoan. Đây rồi. Mẹ thứ này. Ngon quá. Ủa, mấy thằng liền. Nào, không. Ủa, này thì. Ui, nè. Đấy, ui dồi ôi. Làm gì mà nhanh. Ôi, thôi. Đâu rồi, cái này. Được. Ít nhá. Hết nhá. Ôi, khoan anh ơi. Ôi, rồi bắt xử lý nhanh lắm. Thôi. Đây rồi, 1-2 mẹ. Ok, ngon chim thôi. Ủa, hai thằng đứng. Hai thằng chắc mình không được. Ôi, đi đâu anh ơi. Ôi trời, hai thằng. Bắt mình quá rồi. Đây rồi. Mình đang chơi khó nhá. Bot khó nhá. Đây các bạn có thể nhìn lên góc tay trái. Đây mình đang chơi Sleep nên mình có vẻ mình chơi hơi bẩn các bạn. Để mình sẽ làm cho ván sau mình sẽ cho khung giới hạn cho mày này, banh sát này. Ván sau mình sẽ làm khung giới hạn đi cho bọn thích chơi gì chơi. Quá. Bởi cực kỳ nguy hiểm. Mày nguy hiểm quá rồi, chỉ có chết thôi em ơi. Đây rồi, thích kill luôn. Mình lại kiếm cho mình con thích kill. Và chết luôn. Thôi. Đây rồi. Ăn được xong chết. Đây rồi. Mình đang chơi nick chính của mình nha. Đây. Ui, vãi chẳng kìa. Mẹ quái dân giết với nó rồi. Nào đây. Anh bắn đi đến chỗ. Tao vừa bảo tao bắn đi đến chỗ mày không. Mày đã biết tao. Đây. Mình có khả năng mà. Đây, biết ngay mà. Thôi. Hai thằng. Hai thằng làm phù. Đây rồi. Trời ơi. Nhà ông kia điên à? Điên thật rồi mọi người. Úi dồi, không mông. Nào, mang đi. Ra móc luôn. Ui, mẹ 3 thằng. Ui dồi. Đây rồi. Ui dồi, thằng nữa kìa. Rồi, vào đây. Khoan. Này thì. Đây. Ủa má, bọn kinh nhãi gì. Đấy, vào nhà tao này. Em ơi. Này thì. Sẽ biết nhanh lắm, các bạn không. Mình đang chơi chế độ khó mà. Nhưng mà mình vẫn thắng thôi. Này thì. Ôi trời ơi, vẫn đến rồi. Mình sẽ chỉ muốn như bằng cái này thôi.
quá, có cái gì. Ơi, ui trời. Ui, là còn 2 tiết thôi. Các bạn thông cảm nhá. Cho mình. Ở đâu, không phải thằng này. Đây thằng này này. Không phải thằng này. Thằng kia rồi. Đây thằng này còn 2 tiết à. Đây thằng này mày còn 2 tiết. Tao bổ thằng này chết nốt đi. Đấy, 2 tiết mày chết. Các bạn thông cảm nhé, mình thực ra mình làm clip này là có ý định chỉ chơi con sắp lại vui, nhưng mà mình ăn mất mẹ ba mạng nên độc demon rồi, ăn mất mẹ ba mạng nên độc demon rồi, hỏng rồi, người ra đã chết rồi. Vào đây anh đây mà. Ui ba thằng, thôi nó thương dâm mình phát. Mày một thằng đơn giản thôi. Đây rồi. Ui rồi còn thằng nữa. Cái chán ngon luôn mà không. Đây rồi. Mày thì nạp đạn này em ơi. Bỏ ngay tính đấy nhá. Đi rồi. Ui trời. Đứng nhà thì bao giờ đây em ơi. Đây. Đây rồi. Ơi khoan. Ở nhà. Mình biết là tóc ở nhà. Cứ đi kiểu chéo nào nó. Mày này. Ăn nốt quả quan sa kiêu cho nó ngon nhỉ. Mày này. Đấy khoan. Mày này. Ủa. Legendary kill. Đây rồi. Thôi. Chạy. Ôi trời ơi. Đấy. Ui. Kít phát chết luôn. Không dâm áp thật. Đây rồi. Ui. Quay đúc trúng rồi. Ui. Mày chạy. Ui. Mày chạy này. Vào đây. Đấy. Anh chiều chú luôn. Đấy. Vào hết đấy. Vào. Đây. Quan. Đây rồi. Ổn. Hay thế nhỉ. Đấy. Khoan. Từ ơi em ơi. Đây rồi. Ui. Khoan. Triple kill cho ngon chim luôn. Đấy. Vãi liều. Đang định qua. Nhớ được. Đẹp. Ui. Mình đang tính đi lùi để xem cả thằng kia nữa. Ui. Thế rồi luôn. Đây ở nhà nha. Xuống nhanh. Đâu rồi. Đây. Hai thằng ơi. Mình phải giết được 2 thằng này. Giết 2 luôn. Đây rồi. Ngon lắm. Rồi vẫn ăn được. Này. Ui. Đứa ra làm quả liền. Ok. Đây rồi. Nếu mày băng đi. Đâu rồi? Ở nhà hết rồi. Đây rồi. Một con. Các bạn có thể thấy bên tay trái màn hình ấy, đó chính là chế độ bot khó nhá. Bot khó nhất. Chế độ khó nhất rồi. Nhát sọt luôn. Ngon. Ui. Đứng từ nhà kìa. Đấy khoan. Đây. Ôi. Thông luôn. Ui. Quái đập hết sọt luôn mà không chết. Mẹ. Đánh mẹ rồi. Đây rồi.
Headshot. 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 Ngon lắm. Ôi dồi. Hay nó. Ôi. Đây rồi. À. Đây rồi. Ngon lắm. Double kill. Đây. Phải mình phải headshot thằng này. Đây phải headshot thằng này. Mày này headshot luôn. Ui. Thôi còn 5 mạng nữa thôi. Đây tao sẽ thông mày này. Đây mày á, mày đây rồi. Ui, tôi còn 2 mạng nữa, mình chơi tử tế đi, không có sợ nữa. Nào vào đây, đúng rồi, tôi có 3 thằng luôn, trọn vẹn 3 thằng luôn. Không phải xoắn làm gì, không phải xoắn. Chơi đủ 3 thằng luôn, không phải xoắn. Đây, ấy, 1 thằng, 2 thằng. Đã lời. Cái kia thôi, cố lên. 1 thằng nữa mà, thắng rồi. Ê, khoan. Còn mấy phút cuối thì mình. Đây rồi, thắng rồi. Nào cầm dao, thông nhau nào. Ơi, đây rồi. Rồi, triple kill luôn. Vâng, trận đấu đến đây rất kịch tính và nguy hiểm. Hẹn gặp lại. Và clip sau mình sẽ xin các bạn được. Và clip sau thì mình sẽ làm gì bây giờ nhỉ?